Cũng đã rất lâu rồi những chiếc IL-76, những chiếc vận tải cơ của Nga không tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm qua vào buổi tối, bất ngờ có một chiếc máy bay IL-76 hạ cánh xuống sân bay. Và hôm nay thì theo như lịch của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất sẽ có chiếc máy bay này đi đó. Và cùng theo mình đi ngắm nhìn hoặc khám phá xem chiếc máy bay này có gì đặc biệt không nha. Dòng máy bay đến từ nước Nga xa xôi hiện đang có mặt tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Ngay lập tức, dòng máy bay này thu hút sự chú ý của giới am hiểu hàng không. Đó chính là chiếc IL-76 mang số đăng ký RA76950, một trong những biểu tượng vận tải cơ hạng nặng vĩ đại nhất từng được chế tạo trong lịch sử. Hiện diện của con quái vật này tại sân bay Tân Sơn Nhất là một điều kiện vô cùng độc đáo, bởi không hề bóng bẩy hay sở hữu những đường cong độc đáo, mượt mà theo tiêu chuẩn phương Tây. Ngược lại, nó là sừng sững trên bãi đỗ với vẻ ngoài lầm lũi gân guốc đặc trưng của hàng không Nga, khoác lên mình màu sơn trắng xanh, biểu tượng của hãng vận tải siêu trường siêu trọng khét tiếng toàn cầu Volga DNF. Và đối với vận tải cơ hạng nặng, hành trình xuyên nhiều múi giờ từ nước Nga xa xôi sang Việt Nam luôn minh chứng cho năng lực vận tải tầm xa thượng thừa. Đằng sau gã khổng lồ 20,9 năm tuổi này là một bộ hồ sơ bách khoa toàn thư chứa đựng những bí mật mà ít ai biết tới, từ cấu trúc thiết kế độc dị mang đậm chất di sản thời kỳ chiến tranh lạnh, góc khuất của một giấc ngủ đông kéo dài 3 năm tưởng chừng như bị khai tử hoàn toàn khỏi Nga, cho đến cái tên đầy kiêu hãnh được khắc trang trọng ở sườn mũi máy bay, Vladimir Kokinaki, một phi công thử nghiệm huyền thoại từng 2 lần được phong tặng anh hùng. Nếu bạn nghĩ mình đã am hiểu hết về dòng máy bay Ilyushin, thì hành trình hồi sinh từ sứ mệnh đặc biệt của chiếc RA76950 đang có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất này sẽ mang đến cho bạn những góc nhìn hoàn toàn mới. Hãy cùng chúng tôi đi sâu vào chi tiết ngày hôm nay nha. Để hiểu được tại sao chiếc máy bay này lại khiến giới mộ địa phấn khích đến như vậy, chúng ta cần lật lại hồ sơ bách khoa toàn thư của nó. Chiếc IL-76 này mang số đăng ký RA76950, tính tới thời điểm hiện tại là 20 năm tuổi trong thế giới hàng không thương mại chở khách. 20 năm là độ tuổi buộc phải bước sang sườn kia của sự nghiệp. Nhưng với một vận tải cơ thuần túy được đúc bằng những khối thép hợp kim siêu bền của Nga, đây là độ tuổi chín muồi, bền bỉ và đáng tin cậy nhất. Nếu nhìn vào thiết kế của RA76950, điểm đầu tiên đập vào mắt bạn chính là chiếc mũi kính độc đáo, độc dị nằm ngay phía trước dưới buồng kính lái chính. Mọi người thường thắc mắc tại sao một chiếc máy bay vận tải hiện đại lại cần một cái tủ kính ở phần mũi dưới như vậy. Và ít ai biết rằng đây là một di sản đậm chất quân sự thời kỳ chiến tranh lạnh. Phần mũi kính này được gọi là vị trí của Navigator, người dẫn đường. Một trong những thập kỷ niên trước, hệ thống định vị toàn cầu như GPS hay GLONASS chưa ra đời, thì người dẫn đường phải ngồi vị trí này, nhìn bằng mắt thường xuống địa hình bên dưới, kết hợp với bản đồ giấy và các thiết bị quang học để xác định vị trí, tọa độ, kinh độ để được tính toán làm sao vị trí thả dù quân sự chính xác tuyệt đối. Dù ngày nay các thiết bị điện tử đã thay thế phần lớn trong công việc này, nhưng Volga DNF vẫn giữ nguyên lại thiết kế nguyên bản ấy như một nét đặc trưng không thể trộn lẫn. Sức mạnh của con quái vật này đến từ cụm 4 động cơ AVD Nigate. Đây không phải là loại động cơ bypass cao, tiết kiệm nhiên liệu và thì thầm như máy bay khác hiện đại khác đâu. Chúng ta có cỗ máy cơ khí thuần túy, có khả năng hút và đẩy một lượng không khí khổng lồ để tạo ra lực kéo khủng khiếp. Thiết kế này giúp IL-76 có thể cất cánh từ những đường băng dã chiến bằng đất nện này, bằng tuyết, hay là những đường băng ngắn và xấu nhất ở các vùng thâm sơn cùng cốc nào đấy, nơi mà các dòng máy bay thương mại phương Tây chỉ biết lắc đầu ngao ngán. Nhưng để nói về một sự thật về RA76950 mà ngay cả nhiều người săn ảnh máy bay kỳ cựu cũng chưa chắc để ý. Chiếc máy bay này từng có một bản án tử hình treo lơ lửng. Nếu lật lại nhật ký bay của nó, bạn sẽ thấy một khoảng lặng dài đáng sợ, một khoảng lặng tưởng chừng như đã đặt dấu chấm hết cho sự nghiệp của con quái vật này. Ngày 6 tháng 4 năm 2019, RA76950 được đưa về sân bay Ivano-Vostochny, đại bản doanh của hãng Vodinef, và kể từ hôm đó không bao giờ cất cánh nữa. Chiếc máy bay chính thức đưa vào trạng thái ngủ đông hoặc là lưu trữ kho bãi. Trong ngành hàng không, khi một chiếc máy bay bị lưu kho quá lâu, cơ hội để có thể quay trở lại bầu trời là cực kỳ thấp. Người ta thường rút cạn nhiên liệu, tháo bớt các linh kiện quan trọng để làm phụ tùng thay thế cho những chiếc máy bay khác còn đang hoạt động. 1 năm, 2 năm, rồi 3 năm trôi qua. Giữa bối cảnh đại dịch toàn cầu bùng phát rồi đến những biến động địa chính trị dữ dội, ngành hàng không Nga phải gánh chịu những lệnh trừng phạt ngặt nghèo nhất trong lịch sử. Việc thiếu hụt linh kiện thay thế nghiêm trọng đã khiến người ta tin rằng RA76950 sẽ mãi mãi là nằm ở bãi phế liệu đấy. Dẫu bị tuyết trắng xóa hay mùa đông nước Nga bào mòn lãng quên, nhưng một phép màu cơ khí đã xảy ra. Sứ mệnh của nó với bầu trời chưa kết thúc. Các kỹ sư của Volga DNF đã âm thầm thực hiện một chiến dịch đại tu toàn diện trong hàng tháng trời. Họ rà soát từng vết nứt trên thân vỏ, kiểm tra hệ thống thủy lực và làm mới hoàn toàn hệ thống dây dẫn. Sau đúng 3 năm, 4 tháng, 7 ngày chìm trong giấc ngủ đông lạnh giá, vào ngày 13 tháng 8 năm 2022,
4 họng động cơ lại một lần nữa hoạt động. Tiếng gầm rú của nó lại vang vọng khắp bầu trời và RA76950 chính thức hồi sinh trước sự kinh ngạc của giới quân sự quan sát quốc tế. Sự trở lại này không đơn thuần là việc đưa một chiếc máy bay hoạt động trở lại, mà nó là một lời khẳng định đanh thép của các kỹ sư Nga về khả năng tự chủ kỹ thuật, biến những điều không thể thành có thể ngay trong giai đoạn khủng hoảng nhất. Có một chi tiết rất là nhân văn và đầy kiêu hãnh của dòng máy bay Volga Denev này. Họ không gọi máy bay của mình bằng con số vô hồn, mà luôn trân trọng và khắc lên mũi máy bay tên các phi công thử nghiệm hoặc các nhà thiết kế hàng không lỗi lạc. Và chiếc Il-76 đang đỗ tại sân bay Tân Sơn Nhất này vinh dự mang tên Vladimir Kokinaki. Có lẽ đối với nhiều bạn trẻ ngày nay cái tên này nghe thật là xa lạ, nhưng trong lịch sử hàng không thế giới, Vladimir Kokinaki là một biểu tượng tượng đài bất tử, một người đàn ông có cuộc đời ly kỳ giống như một bộ phim điện ảnh bom tấn. Vladimir Kokinaki sinh năm 1904, xuất thân là một công nhân bốc vác ở bến tàu trước khi tình yêu với bầu trời dẫn lối ông trở thành một phi công thử nghiệm của Liên Xô. Trong những năm tháng cống hiến, ông đã thiết lập 22 kỷ lục thế giới về hàng không, một con số không tưởng mà ngay cả những phi công hiện đại ngày nay với công nghệ tối tân cũng khó lòng chạm tới. Người ta nhớ tới ông điều nhiều nhất là chuyến bay lịch sử năm 1939 trên chiếc máy bay 2 động cơ thô sơ ngày bấy giờ. Kokinaki đã thực hiện một hành trình không tưởng bay thẳng từ Moscow xuyên qua vùng Bắc Cực lạnh giá đầy bão tuyết để đi thẳng đến Bắc Mỹ. Chuyến bay đó đã chứng minh cho thế giới thấy rằng con người có thể bay ra những đường xuyên lục địa ngắn nhất thông qua Bắc Cực. Nhưng lý do lớn nhất khiến tên ông được khắc lên chiếc Il-76 này chính là bởi vì Kokinaki chính là phi công trưởng thử nghiệm của chính văn phòng thiết kế Ilyushin, cha đẻ của chính dòng máy bay này. Ông là người đầu tiên đặt chân vào buồng lái của nguyên mẫu Ilyushin sơ khai, đối mặt với tử thần trong những chuyến bay thử nghiệm đầy rủi ro để tìm ra những lỗi kỹ thuật, giúp hoàn thiện những đôi cánh cho thế hệ sau này. Với những đóng góp vô tiền khoáng hậu đó, ông là một trong số ít người được vinh dự được 2 lần phong tặng danh hiệu anh hùng Liên Xô. Việc chiếc Il-76 mang số đăng ký RA76950 được đặt tên Vladimir Kokinaki giống như một sự tiếp nối linh hồn của người phi công quả cảm ấy, một linh hồn không bao giờ sợ hãi trước khoảng cách, luôn hướng về những hành trình xa xôi và kết nối các châu lục. Và linh hồn ấy kiêu hãnh đang xuất hiện ở đây. Sự hiện diện của chiếc Il-76 thuộc Volga Denev tại sân bay Tân Sơn Nhất không chỉ đơn thuần là một chuyến bay vận tải thương mại thông thường. Do tính chất đặc biệt của dòng máy bay này, nó thường được thuê trọn gói cho những nhiệm vụ cực kỳ quan trọng. Đó có thể là việc vận chuyển những thiết bị cơ khí siêu trường siêu trọng, những trục máy bay hay là những máy phát điện khổng lồ cho các công trình năng lượng quốc gia, hoặc là các thiết bị công nghệ cao phục vụ cho các dự án dầu khí ngoài khơi. Những món hàng mà không một chiếc máy bay Boeing Cargo hay là Airbus Cargo nào có thể nhét vừa hoặc là đủ kết cấu sàn để có thể chịu lực. Nhìn lại chiếc Vladimir Kokinaki RA76950 sừng sững tại sân bay Tân Sơn Nhất dưới cái ánh đèn, chúng ta không chỉ nhìn thấy một cỗ máy bằng thép vô tri, chúng ta đang được chiêm ngưỡng một chứng nhân lịch sử bằng xương bằng thịt, một chiếc máy bay đã đi qua hơn 2 thập kỷ thăng trầm lịch sử hàng không, từng bị đẩy vào bóng tối của một giấc ngủ đông tưởng chừng như vô tận, để rồi rũ bỏ lớp bụi phấn ấy, hồi sinh mạnh mẽ và tiếp tục sải cánh hàng ngàn dặm đến đây. Hành trình từ nước Nga xa xôi đến sân bay Tân Sơn Nhất luôn là một câu chuyện đầy cảm hứng, và hành trình chinh phục những đỉnh cao mới của RA76950 chắc chắn sẽ còn kéo dài. Còn bây giờ, mời các bạn chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Il-76 RA76950 với tên Vladimir Kokinaki cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất nha. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi và nghe một cái câu chuyện rất là thú vị về chiếc Il-76 này.
Nếu trong những ngày tới bạn vô tình thấy bóng hình của chiếc máy bay này cất cánh hay là hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất, hãy ngước nhìn lên và biết đâu đó chính là khoảnh khắc của lão tướng này xuất hiện trở lại. Vì thông thường á, theo như các hoạt động mà gần đây mấy đợt trước á, thì chiếc máy bay này đi và sẽ đến còn một lượt nữa cơ. Và còn bây giờ thì tạm biệt chiếc IL-76 và tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở những video tiếp theo nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.